That might look like it. Come John. Xài hai sắp mệt. Come châu thấy rồi buồn này. Để mình mất thiết này sao? Khổ. Tí tao. Tự tiện á, khó phải lại nha. Trong khăm ăn mùi nếu vọt. Mẹ ơi trời. Nghe mẹ bắn cái nè. Con điệp. Con điệp đã. Kinh tôi khứ nè. Câu. Thầm ăn sai con điệp. Ai à. Bán mùi này. Tầm bán mùi vậy. Ê cái đồng phép. Con điệp. Nó thì kết mình mày rồi à. Giờ này mua xem. Tụi tuyệt.